Ở Sài Gòn ngày trước nếu mà hẹn nhau đi ăn sáng đối với thế hệ của mình và thế hệ trước mình nữa thì đa phần là các cô chú bác sẽ chọn hủ tiếu mì. Trong đó món mì cật và mì cá có thể nói là cực kỳ phổ biến trong thập niên 90 và cho tới hiện nay, mặc dù không được truyền thông nhiều như phở, cơm tấm hay hủ tiếu Nam Vang, nhưng nếu đã từng nghe qua món mì cật hay có dịp trải nghiệm trực tiếp, các bạn chắc hẳn cũng sẽ có những cảm nhận đậm sâu đối với món ăn sáng đặc biệt này. Và hôm nay thì mình cũng muốn chia sẻ tới các bạn hai quán ăn lâu năm mà mình rất là ưng ý với món mì cật ngay tại khu vực trung tâm quận Nhất luôn. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hôm nay là một buổi sáng khá là đẹp trời và mình đang di chuyển trên đường Trương Định. Đoạn này thì mọi người vẫn hay gọi là chùa Bà Ấn Độ các bạn. Và đối diện với chùa thì mình đi lên một chút nữa là sẽ thấy ngay một tiệm mì. Tuy nằm hơi khuất nhưng các bạn cứ yên tâm là thấy chỗ nào mà đông xe hay nhộn nhịp là biết mình đã tới nơi ha. Trước khi tới đây thì mình cũng khuyến khích là chúng ta nên đi xe máy hoặc là đi Grab nha. Đi xe hơi thì cũng được nhưng sẽ khó kiếm chỗ đậu xe hơn. Và đây chính là tiệm mì cật đầu tiên mà mình muốn giới thiệu tới mọi người. Một tiệm mì không tên nhưng do là nằm trên đường Trương Định nên được các thực khách gần xa truyền tai nhau thông qua một tên gọi vô cùng ngắn gọn. Đó chính là mì cật Trương Định. Mình biết tới tiệm mì này thật ra cũng là nhờ hồi nhỏ được ba dẫn đi ăn chỗ này chỗ kia thôi. Về thâm niên thì mình không rõ nhưng chắc chắn là tiệm phải lớn tuổi hơn mình. Và các cô chú ở đây các bạn có thể thấy họ làm việc với tốc độ rất cao. Nhịp điệu phải nói là liên hồi để cho ra những tô mì cật nóng hổi, lẹ làng nhằm phục vụ cho lưu lượng khách lúc nào cũng tấp nập của quán. Bây giờ là khoảng 8 giờ rưỡi sáng, quán đã gần kín chỗ và họ chỉ bán tới 12 giờ trưa là hết. Bảng giá thì sẽ được niêm yết đầy đủ ở trên tường. Chúng ta có thể lựa chọn giữa mì nạc, mì xương, cật hoặc có thể thay bằng hủ tiếu nếu muốn. Và hôm nay thì vợ mình có đề xuất là thay vì ăn mì như mọi khi, tụi mình sẽ gọi 2 tô, một tô mì cật quen thuộc của quán và một tô hủ tiếu nước để cho các bạn dễ hình dung vì mình nghe nói sợi hủ tiếu ở đây cũng khá là đặc biệt. Quả thật là rất đặc biệt các bạn. Đây là sợi hủ tiếu thuộc loại lớn nha. Nó lớn y như là hủ tiếu của Sa Đéc luôn, nhưng có độ trong và độ dẻo từ bột lọc khá nhiều. Ăn nó dẻo mềm và hơi lai lai giữa hủ tiếu với miếng. Tuy nhiên khi ăn với cật thì mình thấy nó không có được liên kết cho lắm. Vợ mình thì cũng có cùng ý kiến trên nên mình sẽ không đánh giá thêm mà trở lại với tô mì cật trứ danh của tiệm Trương Định. Được phục vụ chung với tớp mỡ là quán cho thêm miễn phí. Món này thì mỗi người mỗi cách ăn. Tuy nhiên nếu mà bạn nào mà ăn cay được thì mình sẽ chia sẻ cách ăn của mình. Đầu tiên thì mình sẽ cho hết phần cật qua chén nước lèo ha. Rồi sau đó trộn nhẹ phần mì ngay khi nó còn đang bốc khói. Việc làm này sẽ giúp cho sợi mì không có bị dính cứng lại ở phần đáy tô. Và khi trộn chung với các loại gia vị, trong đó có chén sa tế mà tiệm cho thêm, mì nó sẽ thấm dễ dàng hơn. Và sa tế thì chúng ta chỉ cần cho vào chừng nửa chén thôi nha. Một nửa còn lại thì mình sẽ để dành chấm với nước tương. Các bạn trộn cho tới khi mà thấy ớt nó tan hết rồi đó thì mình sẽ cho những miếng cật đã thấm với nước lèo vào. Và nếu mà trong chén nước lèo có mấy cọng đậu hành cắt nhỏ, chúng ta hãy vớt nó ra luôn và mình sẽ trộn chung với tóp mỡ một lần nữa. Lúc này thì cái hương thơm từ tóp mỡ, đậu hành, hẹ và đặc biệt là cái mùi ớt tươi từ sa tế nó sẽ quyện lại và tạo nên một hương vị thơm nồng vô cùng hấp dẫn. Xong công đoạn này thì mình chỉ việc thưởng thức thôi. Sợi mì phải nói là rất dai các bạn. Trong dai có mềm, nhưng trước khi cảm nhận được độ mềm thì chúng ta sẽ có thêm một cái độ giòn nhẹ ở lớp bên ngoài. Mọi người vẫn thường gọi đây là độ giòn sừng sực, nhưng nó chỉ thoảng qua thôi. Cảm giác ăn chủ yếu vẫn là độ da mềm của mì và độ béo giòn đến từ những miếng cật tươi được sắc lát to gần bằng mặt mình luôn. Và điểm hay nhất ở đây là họ làm không có bị hôi nha. Sắc miếng cật các bạn thấy nó dẻo mềm và nhìn cực kỳ sạch sẽ. Thường thì mình sẽ ăn không một miếng trước để cảm nhận được độ tươi và sau đó mới ăn chung với mì, chấm với nước tương hoặc là chan thêm nước lèo tùy thích. Và nước lèo của quán thì cũng không hẳn là kiểu đậm đà lắm đâu, nó chỉ mặn mặn thôi. Nhưng sợi mì, miếng cật và hương thơm từ hành hẹ, sa tế mới thực sự là đỉnh cao. Điểm trừ duy nhất của quán này theo như mình nghĩ chỉ có thể là về mặt không gian. Bàn ghế thấp và không khí nó sẽ hơi ồn ào một chút. Đối với những ai mà có thân hình to con như mình, ngồi nó sẽ hơi chật và cấn bụng các bạn nha. Còn địa điểm thứ hai mà mình chuẩn bị giới thiệu sắp tới đây, nó là giải quyết được vấn đề không gian nhưng bù lại giá nó sẽ cao hơn một chút. Tiệm này thì có tên là tiệm mì Xuân Hòa, nằm trên đường Nguyễn Thái Bình, một con đường hai chiều và nằm cách ngã tư ra với đường Phó Đức Chính chỉ chừng 20 m thôi. Mình vừa chạy qua ngã tư một chút, đi chậm chậm nhìn bên tay phải thấy các bảng hiệu màu xanh là tới rồi đó các bạn. So với bên Trương Định thì tiệm Xuân Hòa có phần hướng nội hơn, ít xuất hiện trên các bài báo truyền thông.
nhưng chất lượng thì có thể nói là 1/9/10 với bàn ghế cao, không gian thoáng đãng. Thực đơn thì cũng có nhiều sự lựa chọn hơn với hủ tiếu mì thập cẩm, nạc, bao tử, heo viên và sườn non. Nhưng ở đây thì họ sẽ không có niêm yết giá nha. Có thể lạ so với mọi người, nhưng hầu hết những tiệm mì ở Sài Gòn ngày trước mình đi ăn cũng không cần xem menu đâu, vì tiệm nào cũng bán giống nhau. Tuy nhiên bây giờ thì mình nghĩ là nên niêm yết giá để những ai lần đầu tới quán cũng dễ gọi món hơn. Bữa sáng hôm nay thì mình gọi tổng cộng 3 phần, 2 phần mì khô, 1 cực không, 1 thập cẩm và đa dạng hơn nữa là 1 chén sườn non thêm. Tất cả đều đồng giá 75.000 một tô. Tớp mỡ này là loại mới thắng luôn nè các bạn, màu còn khá sáng nha. Còn sợi mì thì họ vẫn sử dụng loại mì Phúc Kiến sợi lớn như bên Trương Định. Tuy nhiên nó sẽ không có độ giòn mà thay vào đó là độ mềm và dai. Ở cái lớp bên ngoài thì họ còn có rưới sẵn một chút mỡ nữa, nên khi ăn mình sẽ thấy nó khá là mướt. Đối với tiệm mì Xuân Hòa thì sợi mì họ làm nhìn chung là ăn theo kiểu nịnh miệng. Thịt bằm cũng được họ băm nhuyễn hơn nên độ ngọt thịt thấm vào các sợi mì cũng sâu hơn. Còn miếng cật thì được cắt theo kiểu vừa ăn thôi, nó sẽ không có lớn tràn đầy như bên kia. Nhưng so với những tiệm mì khác thì miếng cật tại Xuân Hòa vẫn thuộc loại to nạc và chất lượng các bạn nha. Cảm giác ăn vẫn rất là tuyệt vời với độ béo giòn, sạch sẽ và không có mùi hôi. Nói chung là giữa hai tiệm mì mà mình ăn hôm nay thì cái chất lượng cật đều rất đỉnh cao, mỗi nơi một nét riêng. Nhưng đối với tiệm Xuân Hòa, theo như khẩu vị của cá nhân mình, họ sẽ nêm nếm có phần nhạt hơn bên kia. Đơn cử như các loại gia vị đặc thù như sa tế, nó cũng là vị dịu nhẹ chứ không hẳn là cây thơm phấn khích. Và nước lèo thì được nấu theo kiểu trong thanh chứ không nghiêng hẳn về một vị mặn ngọt nào hết. Thẳng thắn mà nói thì mình thích nước lèo bên Xuân Hòa hơn, đặc biệt là trong chén sườn non, nó sẽ có thêm một độ béo nhẹ, tựa như nồi lẩu Matsunabe mà mình đã từng ăn hôm trước. Và khi mình chấm thêm với dầu cháo quẩy được làm đặc ruột, cái này là chiên theo kiểu truyền thống hồi xưa luôn nè các bạn. Ăn nó thơm và thấm đẫm hương vị nước lèo lắm luôn. Sườn non thì cũng ngon nha, thịt rất tươi, được nấu mềm vừa chứ không hẳn là mềm rụt, nên ai mà thích ăn theo kiểu mềm rụt thì có thể sẽ không ưng lắm. Tuy nhiên độ ngọt trong thớ thịt sườn theo như mình đánh giá là rất cao, một tô 75.000, được 4 cục sườn lớn như vậy là xứng đáng. Về phần thập cẩm của vợ mình thì có bao tử, gan với heo viên thì mình thấy cũng bình thường thôi, không có sự khác biệt đáng kể so với mặt bằng chung. Các bạn có thể ăn thêm cho đa dạng hơn nếu muốn. Và kết lại, nếu xét về chất lượng món ăn thì cả hai tiệm mì mà mình vừa giới thiệu là đều đem tới cho thực khách những hương vị bài bản phải có của một tô mì cật Sài Gòn. Còn lại thì tùy vào yêu cầu về mặt không gian, cách thức nêm nếm hay cung cách phục vụ mà mỗi người sẽ có những sự lựa chọn khác nhau. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.